Bà chủ Sở, muốn bên trái hay bên phải? Bên trái đi. Được. Sở Từ Yêu, mình phải trốn ra ngoài. Sở Từ Yêu, cô đứng lại đó. Muốn hại bà đây hả? Ăn một cái tát của ta đi. Anh Tùng, Sở Từ Yêu chạy mất rồi. Anh mau bắt cô ta. Nhanh, tìm cho kỹ vào. Cô ta chắc chắn không thể trốn thoát. Giờ phải làm sao đây? Đợi đã. Trong sách hình như có nhắc đến tổng tài tập đoàn Hoắc Thị, Hoắc Đình Sâm. Sau tai nạn xe hơi đã trở thành người thực vật, đang dưỡng bệnh ở ngay đây. Tìm thấy rồi, mau bắt lấy cô ta. Hoắc Đình Sâm, không hổ danh là tổng tài bá đạo trong tiểu thuyết. Trông cũng đẹp trai phết. Canh cửa đi, cô ta ở ngay bên trong. Giờ là lúc nào rồi? Còn nghĩ đến mấy chuyện đó. Đúng là con bé tham ăn. Mạo phạm rồi nhé, cho tôi mượn chỗ trốn chút. Good. Ai đang nói đấy? Mình bị ảo giác hả? Tôi ra lệnh cho cô cút xuống khỏi giường của tôi. Giọng nói này, chẳng lẽ là tiếng lòng của anh ta? Lạ thật. Rõ ràng là người thực vật mà. Anh tỉnh rồi sao? Cái đó, tôi không cố ý làm phiền anh đâu. Nhưng vì 36D của tôi đành phải mượn chỗ anh trốn tạm vậy. Lý do nhảm nhí thế này, cô nghĩ tôi sẽ tin sao? Lục tổng, ngài đến rồi. Cô ta đâu? Cô Sở đã vào phòng bệnh của Hoắc tiên sinh. Chúng tôi không dám tự ý xông vào. Anh Tùng, cô ta không phải là biết chuyện gì rồi chứ? Tiểu Yêu, rốt cuộc em bị sao vậy? Em ra đây nói chuyện với anh đi, được không? Đàn bà, cô đừng được đằng chân lên đằng đầu. Nếu em không nói, anh sẽ vào trong đấy. Hoắc Đình Sâm, anh đường đường là một tổng tài, mà lại để đám người xấu đó xông vào phòng anh sao? Chẳng phải cô cũng xông vào rồi sao? Tôi Sở Từ Yêu, sao có thể giống đám người xấu đó được? Cô là Sở Từ Yêu. Lục tiên sinh, xin hỏi có việc gì không? Giang Bắc, trợ lý Giang. Vị hôn thê của tôi, Sở Từ Yêu, không cẩn thận xông vào phòng Hoắc tiên sinh. Tôi đến đón cô ấy về. Tôi vẫn luôn ở bên ngoài, không thấy có ai vào cả. Có lẽ anh không để ý. Để tôi vào xem thử. Hoắc tổng cần tĩnh dưỡng, mời anh về cho. Hay là nói Lục tiên sinh cố tình muốn làm phiền Hoắc tổng nghỉ ngơi. Nhà họ Hoắc là người giàu nhất Giang Thành, mình không thể đắc tội với họ. Con ngốc Sở Từ Yêu đó chắc là sợ đau nên mới chạy. Đợi cô ta bị đuổi ra, tôi sẽ bắt cô ta lại. Xin lỗi đã làm phiền. Đi thôi. Rõ. Mình thoát được một kiếp rồi. Còn không buông chân ra, tôi sẽ khiến cô chạy trời không khỏi nắng. Đại ân không lời cản tạ. Đợi sau này có cơ hội, dù làm trâu làm ngựa cũng sẽ báo đáp anh. Mau ra đây cho tôi. Cô Sở, cô cũng quá to gan rồi. Hoắc tổng là bệnh nhân, sao cô có thể làm thế? Hoắc tổng có phản ứng rồi. Lão phu nhân, bác sĩ, mọi người mau lại đây. Tần Như Phấn, mẹ của Hoắc Đình Sâm. Phản ứng gì cơ? Con trai tôi có phản ứng sinh lý rồi. Tốt quá rồi. Bác sĩ, mau qua đây đi. Chuyện này là từ bao giờ vậy? Có phải sắp tỉnh lại rồi không? Họ đang nhìn cái gì vậy? Sở Từ Yêu, mau đắp chăn lại cho tôi. Sở Từ Yêu, cho tôi hỏi chút. Mọi người không nghe thấy Hoắc Đình Sâm đang nói gì sao? Cô Sở, người thực vật thì làm sao mà nói chuyện được chứ? Nói vậy nghĩa là chỉ mình tôi nghe được tiếng lòng của Hoắc Đình Sâm thôi sao?
Con trai tôi sao rồi bác sĩ? Đây là phản ứng kích hoạt thần kinh rất rõ rệt. Có lẽ là do tiểu thư này đã kích thích Hoắc tổng đấy. Chẳng lẽ đứa trẻ này có thể giúp Đình Sâm tỉnh lại? Cô Sở, cô đến đây có khó khăn gì sao? Mẹ của tổng tài bá đạo chắc cũng có thế lực lắm đây. Dì ơi, vị hôn phu và em gái kế của con vì tiền mà muốn hại con. Giờ trong bệnh viện toàn là người của họ. Con biết làm sao để ra ngoài đây. Đúng là đứa trẻ đáng thương. Tôi đưa cô ra ngoài thì dễ thôi. Nhưng mà cô đã nghĩ sau khi ra ngoài sẽ đối phó với bọn họ thế nào chưa? Nguyên chủ tuy có cha, nhưng ông ta chỉ một lòng hướng về em gái kế Sở Yên Nhiên, chẳng hề quan tâm sinh tử của nguyên chủ. Tôi có một ý này, không biết cô Sở có đồng ý không? Ý gì? Gả cho Đình Sâm, làm con dâu nhà họ Hoắc của tôi. Không được mẹ. Đây là ý tưởng tồi tệ gì vậy? Tuy Đình Sâm hiện giờ đang hôn mê, nhưng nhà họ Hoắc chúng tôi là người giàu nhất Giang Thành. Chỉ cần có nhà họ Hoắc ở đây, chắc chắn sẽ không ai dám đụng đến cô. Sở Từ Yêu, cô không được gả cho tôi, nghe rõ chưa? Tôi sẽ không kết hôn với cô đâu. Phu nhân, Hoắc tổng lại có phản ứng rồi. Xem ra Hoắc tổng rất hài lòng với mối hôn sự này đấy. Hài lòng cái đầu ông ấy. Nhìn Đình Sâm nhà chúng ta vui chưa kìa. Cô Sở, cô có đồng ý không? Mình cảm giác như bị gài bẫy rồi. Cái đùi vàng, Hoắc Đình Sâm này mình không thể bỏ qua. Muốn trách thì trách mỗi tôi nghe được tiếng lòng của anh thôi. Con đồng ý. Tốt quá rồi. Chỉ cần cô gả cho Đình Sâm thì cô chính là ân nhân lớn của nhà chúng ta. Chúng ta tuyệt đối sẽ không để cô chịu thiệt đâu. Nào, đây là chiếc vòng tay gia truyền của nhà chúng ta, sau này giao lại cho cô. Đi thôi, về nhà. Vâng, sau này cô nhớ ở bên cạnh Đình Sâm nhiều hơn nhé. Vâng, đúng rồi, mang cả Đình Sâm theo luôn đi. Mẹ, con chỉ là người đi kèm thôi sao? Mẹ cứ yên tâm, sau này con sẽ chăm sóc chồng con thật tốt. Tốt lắm, đứa trẻ ngoan. Biệt thự Hoắc gia. Sở Từ Yêu, cô giỏi lắm rồi nhỉ. Phẫu thuật nói không làm là không làm, còn dám đánh tôi nữa. Bây giờ tôi vẫn còn dám đấy. Cô muốn không? Anh Tùng, anh nhìn cô ta kìa. Tiểu Yêu, rốt cuộc em bị sao vậy? Tự nhiên bỏ chạy khỏi bệnh viện. Chúng tôi lo muốn mất mạng. Trong mặt mũi gian xảo thật. Tại sao nguyên chủ lại để mắt đến hắn? Em nói cái gì? Tôi nói, tại sao tôi chạy, anh không tự biết rõ trong lòng sao? Hai người các người, một kẻ xấu xa, một kẻ rẻ tiền, đúng là nồi nào vung nấy. Một cặp trời sinh. Ăn nói bậy bạ. Sự học khôn, cha của Sở Từ Yêu. Em gái con một lòng vì con. Vậy mà con lại hiểu lầm nó có tư tình với anh rể. Hiểu lầm? Ông gọi đây là hiểu lầm sao? Đúng là loại người đầu óc có vấn đề, uống thuốc cũng chẳng chữa được. Tôi nhớ ra rồi. Mẹ cô ta ngày xưa cũng là nhờ câu dẫn chồng người khác mới leo lên được. Ông thì chỉ thích loại đó thôi. Đương nhiên là ông không nhìn ra rồi. Con dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Thì sao nào? Nếu không phải năm đó mẹ tôi mở công ty cho ông nghĩ Tiểu Tam có thèm để mắt đến ông không? Với cái đầu óc của ông, đến ăn phân cũng không kịp ăn nóng đâu. Tôi nói này, lúc ông lắc cái đầu qua lại, thật sự không bị cái đôi tai heo của mình tát vào mặt sao? Con đúng là phản rồi. Cuối cùng cũng chút được cục tức khi đọc tiểu thuyết ra rồi. Lần này thì thông suốt hết cả rồi. Sướng. Sở Từ Yêu, cô dám ngông cuồng như vậy, chẳng phải vì đã vào được nhà họ Hoắc sao? Nhưng cô đừng quên, sớm muộn gì cô cũng phải rời đi. Nhà họ Hoắc không thể che chở cho cô cả đời đâu. Muốn trả thù tôi? Tiếc quá, cô đến muộn rồi. Tôi đã gả cho Hoắc Đình Sâm rồi nhé. Chỉ với cô, nhà họ Hoắc là người giàu nhất Giang Thành. Cho dù Hoắc Đình Sâm có thành người thực vật, cũng không đời nào thèm để mắt đến cô. Phải đó Tiểu Yêu.
Em có bướng bỉnh thế nào đi nữa cũng không được nói những lời như vậy. Mau đi đi, nếu không chọc giận nhà họ Hoắc, 10 cái mạng của con cũng không đền nổi đâu. Buông ra, buông tay, dừng tay. Kẻ nào dám làm càn ở nhà họ Hoắc? Hoắc phu nhân, đều là con gái tôi không hiểu chuyện, giờ tôi sẽ đưa nó về, dạy dỗ lại cho tử tế. Sở Từ Yêu dám mạo nhận con dâu nhà họ Hoắc, cô xong đời rồi. Mẹ, Tiểu Yêu bây giờ là người nhà họ Hoắc chúng ta rồi, chuyện dạy dỗ này không phiền Sở tổng bận tâm đâu. Cái gì? Hoắc phu nhân, bà nhầm rồi phải không? Tiểu Yêu cô ấy là vị hôn thê của tôi mà. Hai người đã đính hôn chưa? Hai người đã đăng ký kết hôn cũng chưa? Thế thì được rồi, trai chưa vợ, gái chưa chồng, Tiểu Yêu chọn người tốt hơn, rất hợp lý mà. Nhưng mà cái này, Sở Từ Yêu gả cho người khác, chúng ta sẽ không lấy được di sản của mẹ cô ta nữa. Bố, cầm miệng. Nhà họ Hoắc ra thế nào chứ? Chỉ cần tùy tiện để lọt ra chút lợi ích cũng hơn hẳn đống di sản kia. Hoắc phu nhân có thể để mắt đến Tiểu Yêu là phúc phận của Tiểu Yêu, nhưng bà xem, sính lễ. Mẹ, con đối với Đỉnh Sâm là thật lòng, không cần sính lễ. Hồ đồ, từ xưa đến nay kết hôn đều phải theo quy củ, sao có thể thiếu sính lễ được? Quy củ của ông chính là liên kết với người khác tính kế con gái mình. Sau khi thất bại, còn muốn bán với giá cao đúng không? Nghịch nữ, con dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Sở tổng, ông mắng Tiểu Yêu ngay trước mặt tôi, xem ra là không coi tôi ra gì rồi. Tiễn khách, sau này nếu không có sự cho phép của thiếu phu nhân, không được phép cho bọn họ vào. Vâng. Mời. Sở Từ Yêu, cô cứ đợi đấy. Đứa trẻ ngoan, con chịu ấm ức rồi. Có mẹ ở đây, con không ấm ức. Nếu mình nhớ không nhầm, ở giai đoạn này trong sách, nhà họ Sở đang đối mặt với phá sản. Sau khi Lục Tùng lấy được di sản của mẹ mình, hắn liền lập tức đi mua một mảnh đất ở phía đông. 3 tháng sau, mảnh đất đó tăng giá gấp 10 lần. Cơ hội kiếm tiền tốt như vậy, không thể để bọn họ hưởng lợi được. Mẹ, con muốn nhờ mẹ giúp một việc. Tôi đã kết hôn rồi, tại sao không thể nhận di sản? Cô Sở, mẹ cô trong di chúc có ghi chú đặc biệt, bắt buộc phải do cô và bạn đời của cô cùng có mặt, ký tên, chụp ảnh làm chứng, mới có thể tiến hành thủ tục nhận di sản. Nhưng mà chồng tôi là một cây cảnh nhỏ mà. Cô Sở, cô sẽ không vì chút di sản đó mà tìm người kết hôn giả đấy chứ? Không có. Sao có thể chứ? Hôn nhân của tôi chắc chắn là thật và có hiệu lực, thế thì được. Lần tới, hãy đưa chồng cô đi cùng, để làm thủ tục nhé. Ông xem chuyện này liệu có thể. Cô Sở, chúng tôi phải làm việc theo quy định. Cái này, cô cầm lấy đi. Quy định quái đản gì thế không biết. Số tiền này chẳng phải là cho tôi sao? Tại sao lại bắt phải dẫn theo một người đàn ông? Tiểu Yêu. Mẹ, sao con ra ngoài một chuyến mà lại thành ra thế này? Mẹ, luật sư nói di sản phải có mặt cả hai vợ chồng mới nhận được. Con xin lỗi mẹ, miếng đất đó có lẽ không mua được nữa rồi. Lại đây. Ý con là cái này sao? Mẹ đã mua miếng đất đó rồi sao? Nghe con nói xong, mẹ liền liên hệ với người bán ngay, đợi có thời gian thì ký cái tên, coi như mẹ tặng con làm sính lễ. Mẹ, con đã nói rồi, con không cần sính lễ. Chỉ là một miếng đất thôi mà, thích thì cứ nhận lấy. Đợi sau này con mang thai, mẹ sẽ cho con những thứ tốt hơn. Mang thai, còn với Hoắc Đình Sâm
Tuy có chút tiếp xúc, nhưng chưa đến mức đó đâu. Mẹ, con đi trước đây. Xem ra thiếu phu nhân rất thích thiếu gia nhà ta. Cô cũng nhìn ra rồi sao? Nhưng mà người trẻ tuổi còn ngại ngùng, chưa cởi mở. Cô đi chuẩn bị cho tiểu yêu một bát canh an thần đi. Canh an thần. Người hiểu sẽ tự hiểu. Hiểu rồi. Tôi đi làm ngay. Biệt thự Hoác gia. Sở Từ Yêu, cô đang làm gì thế? Mau buông tôi ra. Sở Từ Yêu, cô làm cái gì vậy? Mau xuống đi. Tôi không xuống đấy. Sở Từ Yêu, cô không được động vào tôi. Sao anh lại nhỏ mọn thế nhỉ? Sở Từ Yêu, cô đừng có thừa nước đục thả câu. Mau dừng tay, không thì tôi cho cô biết tay. Tội nghiệp tôi ế từ trong bụng mẹ. Bao nhiêu năm nay, khó khăn lắm mới lấy được chồng. Vậy mà lại là một người thực vật. Đúng là họa vô đơn chí mà. Số phận trêu ngươi con lợn tham ăn này quá. Mặc dù vậy, dù sao cũng đã dâng tận miệng rồi. Không ăn một miếng thì sao mà đã đời được. Khốn nạn, sao mình không cử động được. Sự trong trắng 28 năm của tôi ơi. Không được, thế này không được. Nếu tiếp tục nữa thì thật sự không thể phát sóng được rồi. Sở Từ Yêu. Chồng ơi, anh đẹp trai thật đấy. Sở Từ Yêu, đây là cô tự chuốc lấy đấy. Đợi đã. Sao đầu mình lại choáng váng thế này? Phu nhân, thành công rồi. Thật sao? Người trẻ tuổi mà, phải nhờ chúng ta giúp một tay. Đúng vậy. Hy vọng ông trời phù hộ cho Đình Sâm có thể sớm khỏe lại. Hoác Đình Sâm, anh đã thành người thực vật rồi mà vẫn bị mất ngủ, mắt thâm quầng sao? Nhờ phúc của cô cả đấy. Còn nói tôi nữa. Tôi ngủ rất ngoan nhé. Đáng lẽ nên để những kẻ làm chuyện ác độc biến thành người thực vật mới đúng. Tại sao lại để Hoác Đình Sâm nằm ở đây nhỉ? Không ngờ cô ấy lại quan tâm đến mình thế. Đồ cha nam tiện nữ. Ăn một chưởng của bà đây, còn dám đến trêu chọc bà. Bà tuyệt đối không tha cho các người. Có ai đến lôi người đàn bà điên này ra ngoài không? Có ai cứu tôi không? Có ai cứu tôi không? Ăn thêm một cú đấm của bà đây. Cô không chỉ dáng ngủ xấu mà còn mộng du nữa. Đúng là người đàn bà kỳ quặc nhất tôi từng gặp. Nhất. Hóa ra anh ta cũng từng ngủ cùng những người phụ nữ khác. Đồ cha nam. Thiếu phu nhân, tôi đến giúp Hoác tổng tập phục hồi chức năng.
Nhớ Hoắc tổng năm xưa là người hô mưa gọi gió trên thương trường. Ai mà ngờ được chứ. Hoắc tổng, anh tỉnh rồi. Hóa ra thiếu phu nhân thật sự có thể khiến anh tỉnh lại. Tôi đi gọi cô ấy ngay. Đợi đã. Tôi đã thử rồi. Chỉ có một tay có thể cử động. Bây giờ cậu đi gọi cô ấy, e là sẽ đánh rắn động cỏ. Ý của anh là lúc tôi gặp tai nạn giao thông, phanh xe đã bị hỏng. Người từng đụng vào xe của tôi chỉ đếm trên đầu ngón tay. Anh đang nghi ngờ. Hay là chúng ta vào phòng Đình Sâm xem sao? Cậu cứ đợi ở đây, lát nữa nói tiếp. Chúng tôi thực sự rất cần miếng đất này. Anh có thể cho tôi biết người mua là ai không? Người mua lát nữa sẽ đến. Nếu anh thực sự muốn biết thì cứ ở đây mà đợi. Anh Tùng, không phải anh nói không ai biết Đông Giao sẽ tăng giá sao? Sao lại bị cướp mất rồi? Tôi biết thế nào được. Sở Từ Yêu, cô đến đây làm gì? Đương nhiên là đến mua đất rồi. Cô có biết miếng đất này bao nhiêu tiền không? Cứ tưởng gả vào nhà họ Hoắc là có thể một bước lên mây sao? Cô Sở, thủ tục bàn giao của cô đã chuẩn bị xong rồi. Mời. Được rồi, tôi đi lưu hồ sơ đây. Vất vả cho anh rồi. Tiểu Yêu, em mua miếng đất này làm gì vậy? Đương nhiên là vì tôi đã một bước lên mây rồi mà. Giờ tôi có tiền rồi. Cả nhà họ Hoắc ai cũng cưng chiều tôi như bảo bối. Tôi nói tôi không cần mà họ cứ ép nhận đấy chứ. Bảo bối cái gì chứ? Cô cũng giống mẹ cô, đều là loại rác rưởi không ai cần. Hồi đó mẹ cô vất vả giúp bố khởi nghiệp. Lúc bà ta sắp mất mạng, bố còn chẳng thèm nhìn mặt lần cuối. Tôi thấy sau này cô há miệng ra. Cô làm gì đấy? Tôi thấy miệng cô bẩn quá. Cứ tưởng là thùng rác chứ. Chẳng lẽ không phải sao? Miệng thì độc địa, lòng dạ thì đen tối. Loại người như hai người cả đời cũng chẳng khá khẩm lên được đâu. Tranh thủ lúc đất mùa thu chưa đóng băng, cho hai người một lời khuyên, mau cút đi cho rảnh nợ. Sở Từ Yêu, đồ khốn nạn. Lục Tùng, anh cứ để cô ta sỉ nhục tôi thế hả? Thôi được rồi. Sở Từ Yêu mới gả vào nhà họ Hoắc mấy ngày mà đã kiếm được nhiều tiền thế này, hữu dụng hơn Sở Yên Nhiên nhiều. Xem ra mình vẫn phải giữ cô ta lại. Vậy cô đợi tôi một lát nhé. Tiểu Yêu, Tiểu Yêu ơi. Chuyện di sản của mẹ em đó đều là do Sở Yên Nhiên dàn dựng cả. Từ đầu đến cuối anh chưa bao giờ nhắm vào tiền của em. Anh chỉ muốn được ở bên em lâu dài thôi. Anh thấy đấy. Anh muốn ở bên tôi lâu dài sao? Tiếc là cái anh cần dài thì không dài, cần lâu thì không lâu. Anh... Không phải, em đã làm với anh đâu. Sao em biết? Cuống lên rồi chứ gì, vỡ phòng tuyến tâm lý rồi, bị tôi nói trúng rồi nhé. Về nhà sắc thuốc bắc mà uống đi. Tôi quen một ông thầy thuốc đông y, có cần giới thiệu cho anh không? Chẳng được tích sự gì. Thôi, hai ta cũng đừng cố ấn huyệt nữa. Dù sao cậu ta cũng chỉ là một người thực vật, có ấn hay không thì cậu ta cũng đâu có biết. Cô không sợ Hoắc tổng tỉnh lại sẽ trách chúng ta sao? Thì cũng phải đợi cậu ấy tỉnh lại đã chứ. Cậu ấy bây giờ còn không được coi là người bình thường. Cô có trách nhiệm cao cả thế làm gì? Ai bảo anh ấy không phải người bình thường? Thật muốn ném cô vào chảo dâu, xem là dầu bắn hay là cô đê tiện. Chỉ loại như cô mà cũng xứng nhắc đến Hoắc Đình Sâm, tự đi tìm lão phu nhân mà chịu phạt. Rõ. Hoắc Đình Sâm, anh đừng nghe bọn họ nói bậy. Bác sĩ đã nói rồi, xác suất anh tỉnh lại rất cao. Dì Vương, giúp con lấy chậu nước nóng lên đây. Dạ được. Cô ấy vừa rồi là đang quan tâm mình sao? Chồng ơi, lực này thế nào? Coi như tôi chưa nói gì, cô lại đang giở trò gì đấy. Đáng ghét. Người ta thấy anh đẹp trai, sợ người khác làm anh đau thôi mà.
Sao có thể tự dưng lấy lòng anh được chứ? Chẳng qua là có chuyện cần nhờ anh thôi. Có việc gì nói thẳng đi. Tôi muốn vào Hoắc thị làm việc. Anh đừng có coi thường tôi. Thật ra tôi có thể dự đoán rất nhiều chuyện lớn trong tương lai. Ví dụ như miếng đất ở phía đông này. Đừng nhìn nó bây giờ, bình thường thế thôi. 3 tháng nữa, nó sẽ tăng giá gấp 10 lần. Đến lúc đó, tôi sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Chỉ vì kiếm tiền thôi sao? Được rồi, tôi thừa nhận là tôi muốn trả thù. Anh không biết bọn họ quá đáng đến mức nào đâu. Tiêu tiền của mẹ tôi, thậm chí còn mắng bà ấy. Hơn nữa còn muốn lừa tôi. Cả đời này tôi ghét nhất là bị người khác lừa. Cùng lắm thì sau khi tôi kiếm được tiền, thâu tóm Sở thị, chia cho anh một nửa. Cầu xin anh đấy. Hoắc tổng, tình hình công ty hiện tại thế nào? Hoắc phó tổng luôn muốn gạt bỏ thế lực của anh. Nếu có người vừa có thể thay thế anh, vừa có năng lực chủ trì đại cục thì tốt biết mấy. Chẳng lẽ để cô ấy đi? Nước ở Hoắc thị rất sâu, không đơn giản như cô nghĩ đâu. Chồng, anh lo cho tôi hả? Không cần sợ. Tôi không phải còn có bàn tay vàng này của anh sao? Vậy thì đi đi. Thật sao? Nhưng mà phía mẹ, giao cho Giang Bắc. Cô cứ nói với cậu ta như thế này. Tiểu Yêu, qua đây. Mẹ, hôm nay là ngày đầu tiên con đi làm. Mẹ chuẩn bị cho con mấy món đồ này. Con xem thích cái nào. Mẹ hào phóng quá rồi. Cái kính nhỏ này đúng chuẩn phong cách tài Việt cũ luôn. Còn những thứ này nữa, mẹ mua đủ các màu. Con cứ mỗi ngày đổi một chiếc mà lái. Mẹ, cái này quý giá quá. Con không thể nhận đâu. Hơn nữa, con là đi làm. Thế này không phù hợp lắm. Có gì mà không phù hợp chứ? Con là con dâu của mẹ. Và lại con đối xử với Đình Sâm thế nào, mẹ đều nhìn thấy hết. Mẹ còn phải cảm ơn con không hết đây này. Mẹ tốt với con nhất. Sở Từ Yêu, cô có mẹ chồng và chồng tuyệt vời thế này, nhất định phải cố gắng đấy. Cố lên, cố lên. Thiếu phu nhân, bên này. Cẩn thận. Hoắc Kiến Thụ, bác cả của Hoắc Đình Sâm. Chú ơi, cái bằng lái này của chú là do vua ban tặng hả? Lái xe là lướt thế. Cô gái, nhìn kỹ dưới chân đi. Đừng cản đường người khác. Chào mừng ngài đến. Không phải chứ? Ông ta đâm người mà còn lý lẽ hả? Ngông cuồng thật đấy. Thiếu phu nhân, đó là bác cả của Hoắc tổng, cũng là phó tổng của công ty. Từ khi Hoắc tổng gặp chuyện, ông ta luôn tìm cách mở rộng thế lực, muốn thay thế Hoắc tổng. Vậy là ông ta sợ tôi cản đường, nên cố tình đến để dằn mặt tôi. Theo kinh nghiệm xem phim ngắn nhiều năm của tôi, việc Hoắc tổng gặp chuyện chắc chắn không thoát khỏi liên quan đến ông ta. Nước sâu thế này, quái vật hồ Loch Ness mà đến đây cũng phải nộp tờ trình thôi nhỉ. Đáng sợ thật. Giang Bắc, thiếu phu nhân, cứ để bổn phu nhân cản trở việc của hắn. Đi thôi. Thiếu phu nhân, đây là muốn thay Hoắc tổng báo thù sao? Hoắc tổng nhà, chúng ta cuối cùng cũng có người thương rồi. Nếu mọi người không có ý kiến gì, thì từ nay về sau, các công việc của công ty sẽ do tôi tiếp quản. Xin giới thiệu với mọi người, đây là phu nhân của Hoắc tổng, cô Sở Từ Yêu. Kể từ hôm nay, cô ấy sẽ đảm nhận vị trí tổng tài tạm quyền của tập đoàn Hoắc thị. Sao có thể như thế được? Một con nhóc vắt mũi chưa sạch, không kinh nghiệm, không năng lực, làm sao có thể quản lý tốt một tập đoàn lớn như Hoắc thị? Đúng vậy, thương trường như chiến trường. Theo tôi thấy, để Hoắc phó tổng tiếp quản
mới là phương án ổn thỏa nhất, đúng không? Đúng vậy, có lý. Chính xác. Các vị không chịu cho tôi cơ hội. Sao biết tôi không làm được? Chỉ cần cho tôi một chút thời gian, tôi nhất định. Hiện tại đang là giai đoạn then chốt. Chỉ cần một quyết định sai lầm, tổn thất sẽ là hàng trăm triệu. Tiền mặt đấy. Thiếu phu nhân ham tiền thì càng không nên đến công ty gây rối. Tôi ham tiền. Ai cũng biết Hoắc tổng hiện tại là người thực vật. Cô gả cho anh ta lúc này không vì tiền thì vì cái gì? Đúng vậy, cô gái trẻ tuổi thế này. Đây là ám chỉ tôi vì tiền nên mới có ý đồ xấu với Hoắc thị sao? Đương nhiên là tôi vì người rồi. Vì vậy trong tình huống này, tôi nhất định phải giúp Đình Sâm giữ vững Hoắc thị, tránh để những kẻ có ý đồ xấu thừa cơ trục lợi, phải không? Bác cả, cô dám nói Hoắc phó tổng có ý đồ xấu? Tôi đâu có nói thế. Bác cả, đây đều là cô ta tự nói đấy chứ. Cháu dâu, tôi hiểu việc cô muốn chia sẻ gánh nặng với Đình Sâm, nhưng dù sao đi nữa, lợi ích công ty là trên hết. Tôi không thể để các cổ đông phải chịu rủi ro cùng cô được. Nói rất đúng, vẫn là Hoắc phó tổng đúng. Được, nếu bác cả đã luôn miệng nói đặt lợi ích công ty lên hàng đầu, vậy dám cá cược không? Chúng ta lấy thời hạn 1 tháng. Trong 1 tháng này, nếu tôi khiến công ty thua lỗ, tôi sẽ chuyển nhượng toàn bộ cổ phần của Hoắc Đình Sâm đang nắm giữ cho bác cả vô điều kiện. Thiếu phu nhân, thời hạn 1 tháng đúng là mạnh miệng thật đấy. Thế nào, cô nghiêm túc chứ? Bây giờ có thể lập văn bản ngay, nhưng trong 1 tháng này cũng mong bác cả lui về vị trí của mình. Sở Từ Yêu, nếu đã tự đào hố chôn mình, vậy thì đừng trách tôi. Không cần. Lời cá cược hôm nay, mọi người ở đây đều là nhân chứng. Vậy tôi sẽ đợi 1 tháng sau cô thực hiện lời hứa. May mà đã bàn trước với Hoắc Đình Sâm. Được rồi, mọi người đưa những tài liệu cần phê duyệt cho tôi đi. Cho cô này, cái này cần xem qua, còn cái này nữa. Thiếu phu nhân, những tài liệu này đều phải mang về văn phòng sao? Không. Chuyên môn nào việc nấy. Những thứ này đương nhiên phải giao cho người chuyên nghiệp xử lý rồi. Đi, về nhà thôi. Hoắc Đình Sâm, cuối cùng tôi cũng hiểu cho anh rồi. Làm tổng tài cũng quá vất vả đi. Sợ rồi. Sợ. Trong từ điển của tôi không có từ này. Nhưng mà những người trong công ty chúng ta đều nói tôi không hợp làm sếp, nên tôi càng phải làm nên chuyện lớn cho họ thấy rõ. Vì vậy tôi mang hết tài liệu về cho anh đây. Bao nhiêu phần? Không nhiều không ít, tổng cộng 71 phần. Bao nhiêu? Chồng ơi, đợi anh dạy tôi xong, anh có thể nằm nghỉ rồi. Tôi nằm nghỉ còn chưa đủ sao? Sở Từ Yêu, đến người thực vật mà cô cũng bóc lột hả? Ai nói cô không hợp làm sếp chứ? Cô làm sếp tuyệt vời lắm. Cảm ơn đã khen. Vậy đừng chần chừ nữa, chúng ta bắt đầu thôi. Sở Từ Yêu, nghỉ một lát đi. Không được. Hôm nay tôi nhất định phải làm xong chỗ công việc này. Tôi phải giữ gìn cơ nghiệp cho anh. Giúp tôi. Tại sao? Vì chúng ta là bạn mà. Hơn nữa anh cũng từng giúp tôi. Bạn bè. Hơn nữa. Hơn nữa cái gì? Hoắc Đình Sâm, anh cử động được rồi. Mẹ, mau tới đây.
Hoắc Đình Sâm cử động được rồi. Không được. Sở Từ Yêu từng nói, cô ấy ghét nhất là bị lừa dối. Sao anh lại nhắm mắt nữa rồi? Không biết tại sao, tự nhiên lại không được nữa. Vậy anh thử lại xem. Hình như không cử động được. Sao lại thế nhỉ? Đúng rồi, vừa nãy anh chạm vào mặt tôi. Chẳng lẽ đây là nguyên nhân? Không có phản ứng gì cả. Chẳng lẽ là do vừa nãy tôi suýt ngủ quên, không đọc tiếp tài liệu, nên anh ta mới sốt ruột? Đúng, chắc chắn là vậy. Chắc chắn là do tôi giúp anh được tiếp xúc lại với công việc anh yêu thích, nên anh mới dốc sức như vậy, quên cả bản thân. Anh yên tâm, ngày mai tôi nhất định sẽ mang thêm nhiều tài liệu về cho anh. Có khả năng nào là chẳng liên quan gì đến công việc không hả Sở Từ Yêu? Tin tôi đi, tôi xin cô thu lại phép thuật của cô đi. Hoắc tổng, phu nhân đã ổn định được các cổ đông rồi. Xem ra những lo lắng trước đây của chúng ta là thừa thãi. Cô ấy quả thực rất thông minh. Bây giờ các cổ đông lại có thêm một lựa chọn. Bên phía Bắc cả cũng nên kiềm chế lại chút rồi. Đúng rồi Hoắc tổng, tôi muốn biết tại sao phu nhân nhất định phải đến Hoắc thị để chủ trì đại cục. Cô ấy từng nói muốn kiếm nhiều tiền hơn, không còn dựa dẫm vào tôi, tự bảo vệ chính mình. Chắc là muốn nhanh chóng phủi sạch quan hệ với tôi đấy. Hoắc tổng, có phải vì vụ tai nạn xe mà anh đứt mất sợi tơ tình rồi không? Cô ấy từng nói tôi và cô ấy chỉ là bạn. Hoắc Đình Sâm, tôi về rồi. Thiếu phu nhân, sao cô đột nhiên về rồi? Hoắc tổng anh ấy. Giang Bắc, sao anh có thể ném anh ấy xuống đất như thế? Không phải tôi. Không phải anh thì là ai? Anh ấy bây giờ vẫn chưa hồi phục, vẫn chưa thể cử động. Lỡ như làm anh ấy ngã thành kẻ ngốc thì sao? Là tự anh ấy. Xin lỗi thiếu phu nhân, chính là tôi. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau giúp tôi đỡ anh ấy dậy đi. Đây là một người thực vật hay là trà xanh đây? Không vào được nhà họ Hoắc, tôi sẽ đến đây vạch trần tội ác của cô. Cô có quen Sở Từ Yêu không? Thiếu phu nhân. Đúng, tôi là em gái cô ấy. Mọi người không biết đâu, trước khi cô ta gả cho Hoắc Đình Sâm, thực ra đã có hôn ước rồi. Kết quả là vì tham phú quý mà bỏ trốn, bây giờ lại muốn bắt cá hai tay. Còn ngày nào cũng gửi tin nhắn quấy rối cho vị hôn phu cũ. Cô nói thật chứ? Có bằng chứng gì không? Đương nhiên là thật. Tôi nói cho mà nghe. Đêm hôm đó, tôi đột nhiên nhìn thấy em gái Sở Từ Yêu. Cô ta thực sự nói vậy sao? Chắc chắn 100%. Không ngờ con nhóc này cũng có chút bản lĩnh. Đến mấy lão già đó mà cũng lừa được. Nếu đã không nghe lời cảnh cáo của ta, thì đừng trách ta khiến cô phải rời đi sớm. Đem lời này thêm mắm dặm muối kể lại cho lão phu nhân. Thật không thể hiểu nổi. Vương Minh Chu, lão phu nhân Hoắc gia, còn lại để loại người này bước chân vào cửa nhà họ Hoắc, còn coi ta ra gì không? Mẹ đừng giận nữa. Giọng nói này là Hoắc lão phu nhân, bà nội của Hoắc Đình Sâm. Nghe giọng sao như đang nhắm vào tôi vậy? Chắc là vậy rồi. Hay là cô trốn đi trước đi, đợi phu nhân xử lý xong, cô hãy quay lại. Đã là nhắm vào tôi, thì không gặp được tôi, chắc chắn họ sẽ không bỏ qua. Hơn nữa, đối phó với loại người thân thích gây chuyện này, tôi có thừa sức và thủ đoạn. Đi,
Đây, mẹ con về rồi. Sao lại về sớm thế? Con lên lầu trước đi. Mẹ con nhớ mẹ mà. Mẹ, vị này là... Đây là bà nội của Đình Sâm. Còn có bác gái cả nữa. Cô chính là Sở Từ Yêu. Nghe nói cô có vị hôn phu, vậy mà lại gả cho Đình Sâm nhà chúng tôi. Cơ Vân Mẫn, bác gái cả của Hoắc Đình Sâm. Cô có mục đích gì? Mẹ, là phía bên kia có lỗi với Tiểu Yêu. Cầm miệng. Loại người như cô ta gặp nhiều rồi. Cô ta chính là muốn cấu kết với bên ngoài, thâu tóm sản nghiệp nhà họ Hoắc. Không thể nào. Con còn không tin. Nếu ta có bằng chứng trong tay thì sao? Hoắc tổng, lần này lão phu nhân đã mang bằng chứng đến, xem ra là có chuẩn bị mà đến. Đỡ tôi xuống. Nhưng mà đây chắc là thủ đoạn của Hoắc Kiến Thụ. Tôi không thể để cô ấy đối mặt một mình. Vâng. Nào, chậm thôi. Em dâu, nhìn xem con dâu của cô kia. Tuần trước còn đang cùng vị hôn phu mặn nồng thắm thiết, vậy mà quay lưng đã gả cho Đình Sâm. Dù có là thay lòng, cũng quá nhanh rồi đấy. Sự việc đều có nguyên do, là Tiểu Yêu phát hiện ra, họ muốn hãm hại cô ấy. Tôi là người nói chuyện thẳng thắn. Tôi nói thẳng nhé. Cô nói Tiểu Yêu đáng thương, biết đâu đấy, cô ấy chỉ đang diễn kịch trước mặt cô thôi. Nghe thử cái này đi. Chị, lần trước chị diễn vở kịch ở bệnh viện, giống như thật vậy. Chị yên tâm, đợi chúng ta lấy đủ tiền, anh Tùng sẽ lập tức cưới chị. Tiểu Yêu, đây là thật sao? Đồ ngu bị lừa rồi mà còn không biết. May mà chúng ta phát hiện kịp thời, nếu không thì sẽ loạn đến thế nào chứ. Mẹ, loại người này nên đuổi ra khỏi nhà họ Hoắc. Người đâu? Mẹ, những chuyện này đều không phải là thật. Đoạn ghi âm đó là do họ ngụy tạo. Cô nói ngụy tạo là ngụy tạo sao? Trước hết, mấy ngày nay, ngoài việc đi làm ở công ty, thì tôi chỉ ở nhà. Về điểm này, Giang Bắc và tài xế đều có thể làm chứng. Thứ hai, trong đoạn ghi âm này hoàn toàn không có giọng nói của tôi. Vậy bà lấy gì để chứng minh tôi có tham gia vào chuyện này? Bây giờ là tôi đang hỏi cô. Chỉ cho phép bà vu khống, mà không cho phép tôi phản bác sao? Vậy nếu đã như thế, tôi cũng có thể nghi ngờ một cách hợp lý rằng cô và bác cả vì sợ không hoàn thành được vụ cá cược nên mới thông đồng với Sở Yên Nhiên, hòng đuổi tôi ra khỏi nhà họ Hoắc. Bác gái cả, cô nói cô là người thẳng tính, nhưng cô cũng không thể nói năng tùy tiện như vậy được. Cô... Mẹ, con nghe nói hiện nay cảnh sát đã có thể điều tra ra thời gian ghi âm của thiết bị ghi âm. Chỉ bằng thế này, chúng ta cứ báo cảnh sát đi. Con không muốn vô duyên vô cớ bị người ta vu khống. Được, vậy thì đi kiểm tra. Kiểm tra cái gì mà kiểm tra? Chuyện này mà truyền ra ngoài thì mặt mũi nhà họ Hoắc còn để đâu nữa. Bà già này thật thiên vị. Đại phòng vừa lộ tẩy là đã không ngồi yên được rồi. Vâng, bà nội. Nếu đã vì nể mặt bác cả, vậy thì con sẽ giữ thể diện cho bác ấy vậy. Cô nói cái gì? Cô dám ăn nói với tôi như vậy sao? Chị dâu, cô muốn người nhỏ tuổi tôn trọng mình thì cô cũng phải ra dáng người lớn một chút chứ. Mẹ, nếu chuyện này là hiểu lầm, vậy mẹ hãy về trước đi. Tiểu Yêu, con có công việc phải làm. Đứa trẻ ngoan, để con chịu ấm ức rồi. Không sao đâu mẹ, con khóc vài ngày là ổn thôi. Xem con dâu bảo bối của mẹ bị bắt nạt kìa. Mẹ bù đắp cho con nhé. Cầm lấy đi. Bây giờ thấy dễ chịu hơn chút nào chưa? Dễ chịu hơn một chút rồi. Nào. Trời ơi, mẹ ơi. Mẹ
đúng là thần của con. Bây giờ con cảm thấy bản thân đã hoàn toàn khỏe lại rồi. Con vui là được rồi. Phải rồi, trước khi con về, mẹ có nhờ người hầm canh, mẹ qua xem thử. Vốn dĩ muốn để sau này mới tính sổ với cô. Sợ Yên Nhiên, nếu đã tự mình đưa mặt tới, vậy thì đừng trách tôi ra tay tàn nhẫn. Kinh ngạc, bí mật cũ của tổng tài tập đoàn Sở Thị bị phơi bày, vợ cả bệnh nặng, hắn ta lại dẫn Tiểu Tam về nhà. Đại kinh ngạc, Sợ Yên Nhiên thừa kế sự nghiệp của mẹ, con gái nối nghiệp cha, biết rõ còn làm Tiểu Tam, thách thức giới hạn đạo đức. Chấn động, anh rể và em vợ thông đồng làm bậy, liên thủ hãm hại chị gái. Vì lẽ gì? Trước khi xuyên sách, bà vốn là dân đu nam thần. Trời có sập xuống, cũng có cái miệng này của tôi chống đỡ. Đấu dư luận với tôi, coi như các người xui xẻo rồi. Tiểu Yêu, vốn dĩ con làm ra chuyện như vậy, ta không muốn đưa Sở Thị cho con đâu. Nhưng nể tình con là con gái ta. 200 triệu, ta sẽ bán cổ phiếu cho con. 200 triệu. Sở Học Khôn, nếu ông chưa tỉnh ngủ thì về ngủ tiếp đi. Sở Thị hiện giờ nợ nần chồng chất, danh tiếng quét sạch, cho không cũng chẳng ai lấy. Tôi chịu tiếp quản cái đống đổ nát này của ông. Ông không biết ơn, cung phụng tôi thì thôi, sao còn muốn tôi làm kẻ khờ bị dắt mũi thế? Nghịch nữ, đây là tâm huyết mà mẹ con cùng ta gây dựng nên đấy. Là tâm huyết của bà ấy. Con trà đạp như vậy, có thấy hổ thẹn với mẹ con không? Ông không có tư cách nhắc đến mẹ tôi. Giá chốt 20 triệu. 20 triệu sao? Sở Từ Yêu đến hàng giảm giá cũng không ép giá như cô đâu. Sở Thị hiện tại chỉ đáng giá ngần này thôi. Cô ta không phải không hiểu giá cổ phiếu sao? Sao cô ta lại biết được? Con sỉ nhục Sở Thị như vậy, cho dù con có giành được cổ phần, hội đồng quản trị cũng sẽ không đồng ý để con tiếp quản đâu. Chúng tôi đồng ý. Lâm Tổng, sao các người lại tới đây? Không tới nữa thì Sở Thị bị ông phá nát trong tay rồi. Chúng tôi nhất trí cho rằng nên để đại tiểu thư tiếp quản Sở Thị. Đúng vậy. Nghe nói sau khi đại tiểu thư vào Hoắc Thị, đã quản lý Hoắc Thị đâu vào đấy. Tôi tin với năng lực của cô ấy, chắc chắn có thể giúp Sở Thị thoát khỏi khủng hoảng. Cái gì? Cô ta còn có bản lĩnh quản lý cả Hoắc Thị. Bàn tay vàng cũng được coi là một loại bản lĩnh mà. Khôn khôn, ông cũng đừng có không phục. Kể từ khi ông tiếp quản Sở Thị, chỉ có lỗ chứ không có lãi. Mấy thân già chúng tôi sắp đói mất mạng cả rồi. Người trẻ có năng lực, ông nên sớm buông tay đi. Các người đều thông đồng với nhau cả rồi. Đừng tưởng lôi hội đồng quản trị ra là có thể dọa được tôi. Người đâu? Khống chế cô ta lại cho tôi. Hôm nay nhất định phải bắt nó ký tên. Dừng tay. Sở tổng muốn làm gì? Thiếu phu nhân của chúng tôi. Thiếu phu nhân, tôi đến muộn rồi. Không muộn, đến rất đúng lúc. Thế nào, lão già, tưởng đông người là ghê gớm lắm sao? Con nhóc này có nhà họ Hoắc bảo vệ, xem ra không động vào được rồi. Con muốn dùng 20 triệu để mua cổ phần của tôi. Tuyệt đối không được. Ít nhất cũng phải 50 triệu. Chỉ 20 triệu thôi, thêm một xu cũng không có. Sở Từ Yêu, đừng quên, con không có lấy một cổ phần nào, không có quyền quyết định trong công ty. Con không sợ tôi để mặc cổ phần thối rữa trong tay, khiến tâm huyết của mẹ con đổ sông đổ bể sao? Ai nói cô ấy không có cổ phần? Tôi sẵn sàng bán cổ phần trong tay mình cho đại tiểu thư theo giá thị trường. Tôi cũng vậy. Sở Thị không thể sụp đổ trong tay ông được. Nhưng các người đều là những người anh em đã cùng tôi vào sinh ra tử mà. Chúng tôi luôn là người theo phe Diêu tổng. Những năm qua
đều vì nể mặt Diêu tổng nên mới nhịn ông đến tận bây giờ. Mẹ của Sở Từ Yêu. Thế nào, Sở Học Khôn? Hiện tại tôi đang nắm giữ cổ phần. Ông muốn cầm tiền đi hay là tiếp tục ngoan cố chống cự? Tôi ký. Bố. Đây. Các vị cổ đông, hôm nay cảm ơn mọi người. Cổ phần, sau này tôi nhất định sẽ trả lại cho mọi người. Tương lai của Sở thị sau này vẫn phải dựa vào mọi người cùng nhau cố gắng. Chúng ta đi thôi. Mấy kẻ này rõ ràng đã làm đủ chuyện ác. Vậy mà tôi lại chẳng có lấy một bằng chứng nào để mặc cho bọn họ cầm tiền bỏ đi như vậy. Thiếu phu nhân yên tâm, Hoắc tổng. Tôi đã sớm điều tra ra việc Sở tổng làm giả tài chính, cũng như bằng chứng Sở Yên Nhiên liên quan đến ca phẫu thuật của cô. Bọn họ sẽ phải nhận lấy kết cục xứng đáng. Nguy hiểm thật. Suýt chút nữa là lỡ lời rồi. Thật sao? Giang Bắc, anh làm trợ lý cũng quá toàn năng rồi đấy. Vừa biết điều tra, lại vừa biết cứu nguy. Nhưng mà, sao anh lại biết tôi đang ở nhà họ Sở? Chuyện này chỉ có Hoắc tổng của các người biết thôi. Chẳng lẽ là anh ấy bảo anh đến? Tôi vừa đi dạo phố, thấy xe của cô nên vào xem thử thôi. Anh mang theo vệ sĩ đi dạo phố. Tôi, thiếu phu nhân, tôi quanh năm làm việc cho Hoắc tổng, đắc tội không ít người, cho nên tôi sợ lắm. Anh thật là vất vả rồi. May mà tôi nhanh trí. Cái nhà này không có tôi chắc tan đàn xẻ nghe mất. Đi thôi Giang Bắc. Tới đây. Hoắc Đình Sâm, tôi về rồi. Cô uống rượu sao? Tôi chỉ uống một chút xíu thôi. Hôm nay tôi vui quá. Tôi đã giúp Sở Từ Yêu cùng mẹ của cô ấy giành lại được Sở thị rồi. Mẹ cô ấy. Đúng vậy. Thực ra tôi rất ngưỡng mộ anh. Tuy rằng bây giờ anh vẫn chưa thể cử động, nhưng mẹ của anh vẫn khỏe mạnh ở bên cạnh anh. Không giống tôi. Khó khăn lắm. Tôi trưởng thành rồi, có thể kiếm tiền rồi. Tôi có thể mua cho bà những bộ quần áo đẹp nhất, đưa bà đi ăn những món ngon nhất. Thế nhưng bà lại không còn nữa. Không ngờ tới cô ấy lại phải chịu đựng nhiều như vậy. Anh có biết điều hối tiếc lớn nhất cả đời này của tôi là gì không? Là gì? Chính là vẫn chưa kịp báo đáp bà thật tốt. Hoắc Đình Sâm, anh nói xem, tôi xuyên đến đây. Bây giờ tôi giúp mẹ của Sở Từ Yêu báo thù, có tính là cũng báo đáp bà ấy rồi không? Sở Từ Yêu, Sở Từ Yêu, cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Anh nói xem, bà ấy bây giờ nhìn thấy bộ dạng này của tôi, liệu có thất vọng về tôi không? Không đâu. Bà ấy nhìn thấy cô nhất định sẽ rất vui.
Hoắc Đình Sâm. Sao tôi hình như thấy anh đã tỉnh lại rồi? Nhưng mà Hoắc Đình Sâm, nếu anh thật sự có thể tỉnh lại thì tốt biết mấy. Hay là ngày mai tôi thú nhận với cô ấy. Đau quá đi. Sau này không bao giờ uống nhiều rượu thế nữa. Kỳ lạ, tối qua chẳng phải mình ngủ dưới đất sao? Cái đó, tôi có chuyện muốn nói với cô. Chuyện gì? Chẳng lẽ anh tỉnh rồi? Nếu tôi nói tôi tỉnh từ sớm rồi, cô có vui không? Tôi sẽ cực kỳ tức giận. Tại sao? Anh tỉnh rồi, vậy mà còn bắt tôi rửa mặt, chải đầu, thay quần áo cho anh. Ăn trọn cú đấm thiên mã lưu tinh của tôi, đỡ thêm một chiêu nữa này. Chưa tỉnh. Tôi mà tỉnh được thì đã tỉnh từ lâu rồi. Cô là con gái mà thô bạo thế hả? Nói đi, muốn nói gì với tôi? Nửa đêm hôm qua là cô ngủ dưới đất lạnh quá nên tự bò lên giường đấy. Vậy sao? Được rồi, tôi đói rồi, tôi xuống lầu ăn chút gì đây. Trợ lý Giang, sớm thế. Tôi đến giúp Hoắc tổng làm vật lý trị liệu. Anh đối với sếp của mình đúng là hết lòng hết sức nhỉ. Hoắc tổng, tôi cảm thấy thiếu phu nhân hình như đã phát hiện ra điều gì đó. Ánh mắt cô ấy nhìn tôi thấy lạ lạ. Tôi cũng thấy vậy. Thôi bỏ đi, lần sau tìm cơ hội khác vậy. Cuối cùng cũng bắt được rồi. Giang Bắc, anh lại dám che giấu tâm tư như vậy với Hoắc Đình Sâm. Tâm tư gì cơ? Cái này, anh đúng là có tâm tư thật đấy. Hèn gì, anh cứ nhân lúc tôi không có ở đây lén lút lẻn vào. Anh đã làm gì anh ấy rồi? Người phụ nữ này đang nghĩ lung tung cái gì thế? Thiếu phu nhân, hiểu lầm to rồi. Hoắc tổng, anh mau nói gì đi chứ. Anh còn chạm vào anh ấy. Tôi không có. Chẳng lẽ chồng tôi là người đồng tính? Tôi không phải. Hoắc tổng, anh rốt cuộc có phải đàn ông không đấy? Mình thành vợ của người đồng tính rồi. Thiếu phu nhân, là tôi đơn phương thích Hoắc tổng, không liên quan gì đến Hoắc tổng cả. Giang Bắc anh, từ mai tôi sẽ ít đến đây. Vì công việc này, tôi đã hy sinh quá nhiều rồi. Sao cứ cảm thấy vô hình chung đã làm tổn thương một người rồi nhỉ? Phải là hai người mới đúng. Sở Từ Yêu, sau này bớt đọc tiểu thuyết lại đi. Nghệ thuật bắt nguồn từ cuộc sống mà. Nếu không phải tôi học rộng hiểu nhiều, làm sao có thể kịp thời nhận ra những rủi ro tiềm ẩn để kịp thời bảo vệ chồng đây chứ? Anh yên tâm, trước khi anh chưa tỉnh lại, tôi sẽ luôn bảo vệ tốt cho anh. Vậy thì thật sự cảm ơn cô. Không có chi. Thiếu phu nhân, cô làm tổng tài tạm quyền mấy tuần nay, hiệu quả kinh doanh của công ty không giảm mà còn tăng, còn giành được dự án năng lượng mới nữa. Đúng là hậu sinh khả bí. Tôi đã sớm nhìn ra thiếu phu nhân là người có tố chất lãnh đạo. Ông già này lúc trước phản đối dữ dội nhất, giờ chuyện đã rồi thì mới lên tiếng. Nhưng mà thiếu phu nhân, tôi có chuyện này tò mò lâu lắm rồi. Sao ngày nào cô cũng mang tài liệu về nhà, tôi mới phê duyệt vậy?
là vì phòng ốc trong nhà. Đặc biệt có không khí làm việc, khiến người ta vừa bước vào là đầu óc trở nên minh mẫn lạ thường. Tôi nghe nói Đình Sâm trước đây cũng làm vậy. Ra là vậy. Tinh thần làm việc của thiếu phu nhân và Hoắc tổng đúng là giống hệt nhau. Đâu có đâu. Tôi có được ngày hôm nay đều là nhờ sự giúp đỡ của các vị cổ đông. Mấy hôm trước, nếu không nhờ mọi người đầu tư cho Sở thị, tôi cũng chẳng biết phải làm sao nữa. Đầu tư? Phải rồi. Tôi đã đặc biệt nhờ Giang Bắc tới lo liệu đấy. Mọi người không biết sao? Chưa nghe bao giờ. Thiếu phu nhân có nhầm lẫn gì không? Sở Từ Yêu, cô về rồi hả? Còn giả vờ nữa. Chồng ơi, hôm nay tôi đi dạo phố, đã chuẩn bị một bất ngờ lớn cho anh đây. Bất ngờ gì cơ? Tất nhiên là chiếc váy nhỏ mà anh thích nhất rồi. Anh nằm đây mỗi ngày, chỉ mặc mấy bộ đồ ngủ xám xịt này, chắc là chán lắm nhỉ? Để tôi thay đồ cho anh nhé. Không, tôi không mặc đồ nữ. Sở Từ Yêu, cô bị kích động gì hả? Tất nhiên là bị anh lừa nên mới kích động rồi. Đừng mà. Không. Chồng ơi, tôi biết ngay, anh mặc chiếc váy này vào chắc chắn là hợp lắm luôn mà. Tôi còn chuẩn bị một món đồ tốt nữa nè. Có đáng yêu không nào? Chắc chắn anh sẽ thích lắm đúng không? Anh đeo cái này lên, hai chúng ta bây giờ chính là cặp chị em rạng rỡ đó. Chị em. Chồng ơi, anh nói xem khoảnh khắc đẹp đẽ thế này, chúng ta có nên đăng lên mạng xã hội để kỷ niệm không nhỉ? Không cần sợ mất mặt đâu. Dù sao anh cũng là người thực vật mà, đúng không? Cô ấy chắc chắn đã phát hiện ra rồi, nhưng cô ấy đang nổi nóng, mình phải làm sao đây? Được thôi, đã thế này rồi mà còn giả vờ ép tôi phải dùng chiêu mạnh tay đúng không? Cái này không đẹp, cái này cũng không hợp. Cái này không được. Có rồi. Xem tôi tìm cho anh một chiếc váy xinh xắn đây. Tôi nhớ là để ở trên này mà. Để đâu rồi nhỉ? Hoắc Đình Sâm đáng ghét. Xem lát nữa tôi chỉnh anh thế nào. Anh quả nhiên đã tỉnh rồi. Nếu bây giờ tôi nằm xuống lại thì còn kịp không? Anh nghĩ sao? Tôi và anh đã cùng nhau trải qua bao nhiêu chuyện như vậy mà anh lại không tin tưởng tôi. Tôi không phải không tin tưởng cô, chỉ là vẫn chưa tìm ra kẻ hại tôi lúc trước. Tôi sợ nói trước với cô sẽ khiến cô gặp nguy hiểm. Anh ấy đang quan tâm mình sao? Nhưng anh ấy đã tỉnh rồi. Mình đối với anh ấy chắc không còn giá trị lợi dụng nữa. Chuyện phía bên công ty có lẽ vẫn phải làm phiền cô giúp tôi giấu thêm một thời gian nữa. Không vấn đề gì, tôi nhất định sẽ giúp anh giữ bí mật. May mà mình vẫn còn có ích với anh ấy. Chuyện này tạm gác lại đã. Tôi nhớ lúc tôi hôn mê, cô đã giúp tôi làm rất nhiều việc. Tôi phải cảm ơn cô thật tử tế mới được. Mọi người đều là bạn bè mà. Chuyện nhỏ nhặt không đáng nhắc tới. Mau xóa đi. Tôi đột nhiên nhớ ra, tôi còn đang hầm nồi canh. Tôi phải mau đi xem kẻo cháy mất.
Tôi thấy anh thật là nghiêm túc quá đấy. Tiểu yêu, lại ăn chút đi. Đình Sâm, con tỉnh rồi. Mẹ, con trai cưng của mẹ cuối cùng cũng tỉnh rồi. Con thấy trong người thế nào? Mẹ con không sao rồi. Tốt quá rồi. Tiểu yêu, Đình Sâm có thể tỉnh lại đều nhờ có con đấy. Con đúng là phúc tinh của nhà chúng ta. Đâu có đâu mẹ, con cũng đâu có làm gì nhiều, chỉ là mỗi ngày giúp anh ấy rửa mặt, gội đầu, thay quần áo, massage thư giãn cơ bắp thôi. Mấy việc nặng nhọc này cứ để con làm là được. Dì Vương, lại đây. Đây đều là du thuyền hạng sang và khu biệt thự nghỉ dưỡng nữa. Còn lại đều là vàng cả đấy. Chỉ cần con ký tên vào giấy chứng nhận quyền sở hữu, tất cả đều là của con. Không được, không được, mẹ. Lần này thực sự quá quý giá rồi. Con không thể nhận. Có quý giá đến đâu cũng không sánh bằng con. Đình Sâm có thể cưới được con, đúng là phúc phận của chúng ta. Nhưng lúc đầu nhà họ Hoắc cưới tôi chỉ là để giúp anh ấy tỉnh lại. Giờ anh ấy đã tỉnh rồi, tôi mà còn nhận những thứ này. Nhận đi. Mẹ chồng ơi, hai người đúng là thần tài của tôi. Vàng của tôi. Sở Từ Yêu, chuyện xấu còn chưa xảy ra mà cô đã lo lắng trước rồi. Chẳng phải là tự làm khổ mình 2 lần sao? Nhận đi, cứ tận hưởng trước đã. Thiếu phu nhân, bữa sáng đã chuẩn bị xong rồi. Đi thôi. Hoắc tổng, anh ổn chứ? Thấy chưa, anh ấy quả nhiên không cần mình nữa. Không đúng, nếu mình cứ thế mà đi, bước tiếp theo chắc anh ấy sẽ đuổi mình đi mất. Cô ấy sẽ không nghĩ là mình đã khỏi hẳn rồi không đến chăm sóc mình nữa chứ. Đến lúc đó, mấy căn biệt thự, vàng thỏi chẳng phải đều phải nói lời tạm biệt với mình sao? Vậy chẳng phải mình mất luôn cơ hội gần gũi với cô ấy rồi. Tuyệt đối không được. Chồng ơi, Hoắc tổng, Hoắc tổng, chồng ơi. Anh sao thế? Tự nhiên cơ bắp tôi như không trụ nổi nữa, cần cô dìu tôi mới được. Anh chưa bình phục sao? Thật là tốt quá. Không phải, ý của tôi là tôi nhất định sẽ chăm sóc anh thật tốt cho đến khi anh hoàn toàn bình phục. Mọi người cũng thấy rồi đấy, anh ấy bây giờ vẫn còn yếu ớt, không thể tự lo liệu. Tôi đành phải hy sinh một chút, chăm sóc anh ấy nhiều hơn vậy. Đi thôi, tôi dìu anh ra nhà ăn. Tới đây. Ăn nhanh đi. Hoắc tổng, để tôi giúp anh. Chồng ơi, anh muốn ăn gì cứ nói với tôi là được, để tôi đút cho anh. Nào. Hoắc tổng quyết đoán ngày xưa, dưới sự nuôi dưỡng của tình yêu, cuối cùng cũng biến thành người đàn ông nhu nhược rồi. Diễn sâu thật đấy. Thấy hai đứa ngọt ngào như vậy, ta cũng yên tâm rồi. Đình Sâm, con mới tỉnh lại, mau bồi bổ cơ thể đi, còn bồi đắp tình cảm với Từ Yêu nữa, để mẹ sớm có cháu bé. Thiếu phu nhân, thời hạn 1 tháng sắp đến rồi. Hôm nay 9 giờ phải họp đại hội cổ đông, chúng ta nên xuất phát thôi. Được. Mẹ, con đi công ty trước đây. Đợi đã, bác Cải e là sẽ không dễ dàng từ bỏ số cổ phần này đâu. Cô nhất định phải cẩn thận, có vấn đề gì thì báo ngay cho tôi. Anh yên tâm, tôi sẽ không để ông ta đạt được mục đích đâu.
Xin lỗi mọi người, tôi đến muộn. Cháu dâu đúng là oai phong ghê nhỉ. Chỉ là một tổng tài tạm quyền thôi mà đã dám không coi chúng tôi ra gì rồi. Vì Hoắc phó tổng đã biết tôi là tổng tài tạm quyền, vậy ở công ty gọi tôi là Sở tổng thì tốt hơn, tránh để người khác cảm thấy ông không phân biệt được công tư. Cô, các vị cổ đông, hôm nay là ngày cuối cùng trong thời hạn 1 tháng mà tôi và Hoắc phó tổng đã thỏa thuận. Vậy trong 1 tháng qua, tình hình tập đoàn Hoắc Thị mọi người đều đã tận mắt chứng kiến, không những không thua lỗ mà còn liên tục thu lợi nhuận. Vậy theo như thỏa thuận, tôi sẽ tiếp tục đảm nhiệm vị trí tổng tài tạm quyền của tập đoàn Hoắc Thị. Khoan đã, nghe nói cách đây không lâu, Sở tổng đã bỏ ra 20 triệu để thu mua tập đoàn Sở Thị đang trên đà phá sản. Ai cũng biết, thời gian trước, tập đoàn Sở Thị đã rơi vào khủng hoảng nợ nần. Lĩnh vực kinh doanh chính của họ chẳng liên quan gì đến tập đoàn Hoắc Thị chúng ta, hoàn toàn không có giá trị đầu tư. Tầm nhìn đầu tư của Sở tổng kém cỏi như vậy, làm sao chúng tôi có thể yên tâm giao tập đoàn Hoắc Thị cho loại người như cô lãnh đạo? Quả nhiên là trò của Hoắc Kiến Thụ, đúng là dai như đỉa, khó đối phó thật. Giở trò này ra, rõ ràng là nhắm vào Hoắc Đình Sâm. Nhưng anh ấy vẫn chưa bình phục, mình vẫn chưa thể để lộ chuyện anh ấy đã tỉnh lại. Xảy ra chuyện rồi. Hoắc tổng, Sở Từ Yêu đang gặp nguy hiểm. Cái này, sáng sớm còn phải có người đút ăn, giờ đã có thể đi lại thoăn thoắt rồi sao? Chắc chắn là nhờ con dâu của ta. Đúng là được trời cao yêu ái. Con bé đúng là phúc tinh của nhà chúng ta. Chuyện thu mua lớn như vậy, cô không thông báo cho hội đồng quản trị, cũng không thực hiện thẩm định chuyên sâu. Tôi thấy cô đây là đang trắng trợn lạm dụng chức quyền. Tại sao cô không lấy ý kiến hội đồng quản trị mà tự ý quyết định? Hãy cho chúng tôi một lời giải thích. Đúng vậy, hãy cho chúng tôi một lời giải thích. Tập đoàn Sở Thị là do tôi dùng danh nghĩa cá nhân để thu mua, 20 triệu này cũng là tiền túi của tôi, không liên quan gì đến tập đoàn Hoắc Thị. Các vị cổ đông có thể yên tâm, nợ nần của Sở Thị tuyệt đối sẽ không ảnh hưởng đến Hoắc Thị. Tập đoàn Sở Thị nợ nần chồng chất đã lâu. Một tiểu thư Sở gia không được sủng ái như cô, lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Thư ký Trần, cô nói chuyện cho tôn trọng một chút. Anh, đúng là tập đoàn Sở Thị dưới sự quản lý của Sở Học Khôn vẫn luôn đi xuống. Nhưng trước đây đều là mẹ tôi quản lý. Sau khi mẹ tôi qua đời, đã để lại cho tôi một khoản di sản. Lấy ra 20 triệu này, đối với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Sở tổng cứ khăng khăng nói việc thu mua Sở Thị là tiền của cô bỏ ra. Vậy thì mời cô đưa sao kê ngân hàng ra, chứng minh cho các vị cổ đông xem. Sao kê ngân hàng? Nếu tôi lấy được thì đã lấy từ lâu rồi. Còn đến lượt lão già đáng ghét như ông nhảy nhót ở đây sao? Đúng vậy. Sao kê ngân hàng tôi có thể lấy, chỉ là cần chút thời gian. E là cô không lấy ra được thì có. Cô đã khiến công ty tổn thất 20 triệu. Sở Từ Yêu, ván cược này cô thua rồi. Ký vào đơn chuyển nhượng cổ phần này, rồi rời khỏi Hoắc Thị đi. Hoắc phó tổng, mưu đồ của ông quả nhiên là rất sâu xa. Cuối cùng cũng lộ rõ rồi. Cô có ý gì? Ông bày ra trò này chẳng phải là để ép tôi nhường lại cổ phần sao? Hoắc phó tổng diễn kịch nãy giờ chắc là lậm rồi nhỉ? Có cần tôi bật nhạc nền cho ông không? Sở Từ Yêu, cô bớt mỉa mai đi. Công ty thua lỗ là sự thật. Ván cược này cô đã thua. Vì vậy, cô buộc phải nhường lại cổ phần trong tay Hoắc Đình Sâm. Nếu không, tôi sẽ cho cô biết bộ phận pháp lý của tập đoàn Hoắc Thị chuyên nghiệp đến mức nào. Thua thì phải chịu. Hoắc Thị chúng tôi không cần một tổng tài tạm quyền lạm dụng chức quyền như cô. Đúng vậy, nhường vị trí đi. Đúng, nhường đi. Tôi xem ai dám đuổi cô ấy đi. Sao anh lại? Vất vả rồi. Việc tiếp theo cứ để tôi lo.
20 triệu thu mua tập đoàn Sở Thị đều được trích từ tài khoản cá nhân của tôi, không tiêu tốn một đồng nào của công ty. Chứng từ chuyển khoản ngân hàng, báo cáo truy xuất nguồn vốn đều ở đây cả. Nếu đã là hiểu lầm, vậy thì bỏ qua đi. Khoan đã, bác cả vội đi đâu thế? Nếu số tiền thu mua Sở Thị đã làm rõ rồi, vậy tiếp theo chúng ta hãy bàn về 20 triệu của Hoắc Thị. Rốt cuộc là chuyện gì? Ông cứ khăng khăng nói là Sở Từ Yêu biển thủ công quỹ, nhưng người thực sự khiến công ty lỗ 20 triệu chính là dự án bất động sản Tinh Hải do ông chủ đạo. The film was translated and narrated by M Media. Gian lận sổ sách, khai khống ngân sách, biển thủ công quỹ. Chức phó tổng của ông làm việc đúng là tận tụy thật đấy nhỉ. Tôi chỉ là nhất thời quyết định sai lầm thôi. Bác cả, ông đúng là một mũi tên trúng ba đích. Dự án thua lỗ đổ hết lên đầu tôi, cổ phần ông lấy, chức tổng tài ông ngồi, ai mà thâm sâu bằng ông chứ? Cô cái gì? Ông già này đúng là xấu xa hết chỗ nói. Đình Sâm, dù sao đi nữa, chúng ta cũng là người một nhà. Con hồi phục là chuyện tốt. Bác cả những ngày qua thay tôi quản lý Hoắc Thị thật vất vả rồi. Giờ tôi đã tỉnh lại, vậy cũng không cần để trưởng bối phải nhọc lòng thêm nữa. Vậy tiếp theo đây, chuyện của Hoắc Thị cứ để tôi tự mình xử lý đi. Bác cả tuổi cũng đã cao, cứ ăn hưởng tuổi già đi là vừa. Được, bác cả đi thong thả. Trước khi lái xe nhớ kiểm tra kỹ một chút, tránh để giống như tôi, phanh xe bị người ta phá hỏng mà cũng không hề hay biết. Hoắc tiên sinh và Hoắc phu nhân đúng là trai tài gái sắc. Phải đó, hai người thật là xứng đôi. Cảm ơn. Quả nhiên là người có đôi mắt đẹp, nhìn người cũng chuẩn, phải không? Đúng là đồ hồ ly tinh. Nịnh nọt, mở miệng là nói dối. Lục Tùng, sao anh lại ở đây? Tiểu Yêu, anh không có ý gì khác đâu. Anh chỉ là quan tâm em thôi. Muốn qua xem thử em sống có tốt không. Dù sao thì chúng ta cũng từng Dừng. Tôi với anh chẳng có cái từng nào cả. Đừng có mà nhận vơ. Sở Từ Yêu lúc trước vì muốn trèo cao vào nhà họ Hoắc, cô đã vứt bỏ Lục Tùng, quay đầu lại gả cho đứa cháu trai thực vật của tôi. Bây giờ lại còn ra vẻ thanh cao hả? Nếu không phải vì Đình Sâm hôn mê, cô còn lâu mới bước chân được vào cửa nhà họ Hoắc. Bác gái cả, bác nhục mạ vợ của con như vậy là bác cho rằng Hoắc Đình Sâm con là kẻ ngu ngốc đến mức người nằm bên cạnh mình cũng không phân biệt nổi sao? Bác không có ý đó. Đình Sâm, bác cũng là vì nghĩ cho con thôi. Người đàn bà này lăng nhăng, hám danh lợi, vì tiền mà bỏ rơi vị hôn phu, quay đầu lại gả cho con, chắc chắn là không có ý tốt gì rồi. Bác gái cả, cái miệng của bác hay là nên tìm thầy thuốc đông y điều trị lại đi. Chưa đến mức đắng cả miệng rồi kìa. Nếu Tiểu Yêu thật sự vì tiền mà gả cho con, vậy thì con đúng là cầu còn không được. Dù sao thứ con không thiếu nhất chính là tiền. Bác gái cả, có thời gian rảnh rỗi, chi bằng hãy quản lý tốt con trai của bác đi. Là bậc vãn bối, nhìn trang sức trên người bác ngày càng ít đi, con cũng thấy xót xa thay. Con, các người, anh tên Lục Tùng phải không? Tính ra thì tôi cũng nên giống Tiểu Yêu, gọi anh một tiếng em rể nhỉ. Em rể cái gì chứ? Tôi với Sở Yên Nhiên đó không có quan hệ gì cả. Đúng, các người không có quan hệ gì cả. Chẳng qua chỉ là lén lút ngủ với nhau mấy năm, qua lại mấy năm thôi mà.
Anh ta vậy mà làm ra chuyện này sao? Đúng là quả dưa quá lớn. Tên này thật sự là không biết xấu hổ. Xui xẻo. Tức đến mức tôi đói bụng luôn rồi. Vậy cô đi ăn chút gì đi. Còn anh thì sao? Tôi đi mời rượu trước. Lát nữa qua tìm cô. Được. Đi đi. Tiểu yêu. Lúc nãy là anh mạo muội rồi. Ly rượu này coi như là anh tạ lỗi với em. Em có thể tha thứ cho anh không? Được thôi. Sở Từ Yêu, loại người như cô mà cũng dám giả vờ thanh cao trước mặt tôi sao? Đợi chúng ta xong việc, có được đoạn phim này. Tiền của nhà họ Hoắc tôi muốn bao nhiêu là có bấy nhiêu. Không phải, cô, sao cô không sao cả? Ai nói tôi không sao? Chuyện của tôi bây giờ lớn lắm đây. Nhờ có thuốc anh hạ cho tôi, bây giờ tôi cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Được thôi, vậy tôi cho anh uống cho đã đời. Đây là thứ tôi đặc biệt pha chế cho anh đấy. Một giọt cũng không được lãng phí đâu nhé. Anh cứ tận hưởng đi. Có ngon không? Phải uống nhiều thêm chút nữa nhé. Hoắc Đình Sâm. Sở Từ Yêu, sao anh lại tới đây? Đừng lo lắng, chẳng phải vẫn ổn sao? Người đâu? Ném thứ rác rưởi này ra ngoài xử lý đi. Kẻ nào dám nhiều lần đắc tội với người của tôi là chán sống rồi. Người của anh ấy. Sau này tôi sẽ không để hắn lại gần cô nữa. Đi thôi, chúng ta về nhà. Hoắc Đình Sâm, lần trước anh thăm dò tôi, lần này đến lượt tôi thăm dò anh rồi. The film was translated and narrated by M Media. Tôi uống nhiều rượu quá, có chút không chịu nổi rồi. Bây giờ đầu óc choáng váng quá. Không được, tôi không thể lợi dụng lúc người khác gặp khó khăn. Hai người này đúng là điên cuồng, làm tới luôn, chẳng kiêng dè ai cả. Sau này hai người kết hôn, tôi nhất định phải ngồi bàn chính. Hoắc Đình Sâm, anh có thể giúp tôi một việc không? Bây giờ sao? Hay là tôi tìm người khác giúp cô? Việc này người khác không giúp được, chỉ có anh mới giúp được thôi. Cầu xin anh, giúp tôi đi mà. Vậy được thôi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Việc cô nói cần giúp chính là đến đây sao? Đúng vậy, không thì anh nghĩ là gì? Được rồi, đừng bận tâm nhiều như vậy nữa, vào trong rồi tính tiếp. Đi thôi. Đi nào. Tài liệu mang đến rồi. Giấy tờ cũng mang đến rồi. Chồng, tôi cũng mang đến rồi. Giờ thì tôi có thể nhận di sản của mẹ tôi rồi nhỉ? Tất nhiên là được. Tôi đã chuẩn bị sẵn cho cô từ lâu rồi. Chồng, qua đây. Đến ngay. Nhận được di sản rồi. Anh cầm cái gì thế? Tôi cũng không. Ly hôn.
Chẳng có gì cả. Giấy lộn. Thật sao? Thật. Đồ đạc lấy được rồi, chúng ta mau đi thôi. Phải đi nhanh thôi. Vừa nãy bị gã luật sư đó nhìn chằm chằm mà tôi phát hoảng, chỉ sợ ông ta nhìn ra hai ta là hôn nhân hợp đồng. Đi mau. Sở Từ Yêu. Đất phía đông tăng giá rồi, di sản cũng cầm chắc trong tay. Giờ tôi thực sự là một tiểu phú bà rồi. Sau này tôi không cần phải dựa dẫm vào ai nữa. Tôi có thể tự nuôi sống bản thân rồi. Quả nhiên, tâm nguyện đã thành. Cô ấy sắp đi rồi. Anh đang nghĩ gì thế? Giờ mục đích của cô đã đạt được rồi. Tiếp theo cô định làm gì? Đúng vậy. Mục đích đã đạt được. Tôi cũng không còn lý do gì để bám lấy anh ấy nữa. Tôi sẽ sớm tìm nhà để chuyển ra ngoài. Được. Tôi muốn đến khu đất phía đông xem thử. Tôi đi trước đây. Vậy tôi về công ty trước. The film was translated and narrated by M Media. Sở Từ Yêu. Tuy rằng lúc trước mẹ anh để em gả cho anh chỉ là để sung hỉ. Hai chúng ta chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa. Nhưng trong lòng anh, em đã là Hoắc phu nhân mà anh công nhận rồi. Anh có ý gì? Ý anh là anh thích em. Hoắc tổng. Mọi người ơi, mọi người nghĩ tôi còn sống nổi không? Tốt nhất là cậu có việc quan trọng. Hoắc tổng, tôi có việc thật mà. Bản chào giá của một dự án đã bị rò rỉ rồi. Là dự án Tinh Hải sao? Đúng vậy. Dự án đó trước giờ vẫn luôn là bác cả của anh phụ trách. Chuyện rò rỉ thông tin liệu có phải do ông ta làm không? Hiện tại vẫn chưa thể khẳng định. Nhưng bản chào giá được bàn giao trong nhiệm kỳ của ông ta trong tệp tin mã hóa đã bị trích xuất từ xa. Thủ đoạn rất chuyên nghiệp, giống như có người nội bộ tiếp tay. Anh đến công ty trước, tối đợi anh. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại. Giang Bắc, anh nói mấy chuyện này vào lúc này làm gì? Tôi vẫn còn ở đây đấy. Hai người có thể xem xét cảm nhận của tôi một chút không? Chẳng ai quan tâm cả. Dự án này liên quan đến chiến lược phát triển của công ty trong 3 năm tới. Chúng ta bắt buộc phải giành được. Từ bây giờ, các bộ phận hãy điều động, rà soát lại phương án. Trong vòng 3 ngày, phải hoàn thành bản chào giá cuối cùng. Hoắc tổng, nói thì dễ lắm. Theo tôi được biết, bản chào giá của chúng ta đã bị rò rỉ rồi. Chiến lược báo giá, dữ liệu cốt lõi đều đã bị đối thủ nắm thóp cả rồi. Cậu lấy gì mà đòi giành được đây? Không phải đang lừa chúng tôi đấy chứ? Đúng vậy, đã rò rỉ ra ngoài rồi thì làm sao mà hoàn thành được? Có phải đang lừa chúng tôi không? Trương tổng, tôi hiểu sự lo lắng của ông. Việc dò dỉ bản chào giá quả thực là điều chúng ta không lường trước được. Nhưng hiện tại công ty đã khởi động phương án khẩn cấp. Bộ phận kỹ thuật đang truy vết nguồn gốc. Pháp vụ cũng đã can thiệp. Chúng tôi sẽ khắc phục trong thời gian ngắn nhất. Khắc phục? Hoắc tổng, cạnh tranh thương mại không phải trò trẻ con. Bài tẩy của chúng ta đã bị đối phương nắm sạch rồi. Chúng ta còn chẳng có quân bài để đàm phán thì còn đấu thầu kiểu gì?
Thế này thì khắc phục kiểu gì? Không khắc phục được đâu. Đúng vậy, còn cách nào nữa chứ? Lúc trước, dự án này do Hoắc phó tổng trực tiếp tiếp xúc. Tài liệu cũng là do ông ta bàn giao trong nhiệm kỳ. Nếu như Hoắc tổng lực bất tòng tâm, chi bằng gọi Hoắc phó tổng quay lại, để ông ấy chủ trì lại dự án này. Đúng vậy, chi bằng để Hoắc phó tổng quay lại. Đúng vậy, chi bằng cứ để Hoắc phó tổng quay lại đi. Hoắc phó tổng hiện đang trong thời gian nghỉ dưỡng, tạm thời chưa thể quay lại. Dự án này, ai nói tôi không thể khắc phục? Bác cả vừa mới hồi phục sức khỏe, đã vội vàng quay lại công ty rồi. Tinh thần trách nhiệm quả thật khiến người ta phải nể phục. Nếu tôi mà không quay lại nữa, con tàu lớn Hoắc thị này e là sắp chìm xuống đáy rồi. Đình Sâm, chuyện về bảng chào giá tôi đều đã nghe cả rồi. Không phải bác cả muốn trách con đâu. Con là tổng tài tập đoàn Hoắc thị, mà sự cảnh giác của con lại kém cỏi đến mức này. Ngay cả thứ quan trọng như vậy cũng không giữ nổi. Tin tức của bác cả quả là nhạy bén thật. Ngay cả khi không ở công ty mà vẫn nắm rõ mọi chuyện của công ty trong lòng bàn tay. Đình Sâm, con đã nằm liệt giường lâu như vậy, vừa mới tỉnh lại, lực bất tòng tâm cũng là chuyện thường tình. Tôi thấy con nên nghỉ ngơi cho thật tốt, nhường lại vị trí tổng tài đi. Đúng vậy, tôi đề nghị tạm dừng mọi công việc của Hoắc tổng, để Hoắc phó tổng toàn quyền tiếp quản công ty. Đã xảy ra sai sót lớn như vậy, Hoắc tổng chắc chắn cần phải cho chúng tôi một lời giải thích. Đồng ý. Xem ra bác cả đã khao khát vị trí tổng tài Hoắc thị của tôi từ lâu rồi nhỉ. Để ngồi được vào vị trí này, ông có thể bất chấp thủ đoạn, ngay cả ranh giới pháp luật cũng dám chạm vào. Tôi không hiểu con đang nói cái gì. Dù sao thì cháu trai ngoan của tôi khuyên con tốt nhất hãy ngoan ngoãn nhường lại vị trí này đi. Như vậy cũng giữ lại chút thể diện cho mình. Bác cả đã liên hệ một viện điều dưỡng ở nước ngoài cho con. Điều kiện ở đó rất tốt. Con cứ rời khỏi công ty, đến đó mà nghỉ ngơi cho khỏe đi. Tôi thấy người nên rời đi phải là bác cả mới đúng. Ông thực sự nghĩ những chuyện mình làm đều kín kẽ không một kẽ hở sao? Con có ý gì? Ông xem cái này thì biết. Đây là... Nhận ra có gì đó không ổn rồi sao? Bản chào giá bị rò rỉ ra ngoài kia, có một dữ liệu quan trọng bị sai. Dù có bị lộ cũng chẳng ảnh hưởng gì. Thứ trong tay ông mới là bản cuối cùng đã được chỉnh sửa. Sáng sớm hôm nay, tôi đã đích thân mã hóa và nộp lên ủy ban đấu thầu rồi. Vậy thì tốt. Nhưng tôi vẫn thấy tò mò. Dự án này vốn dĩ luôn do ông là người phụ trách. Bảng chào giá cũng do ông mã hóa. Sao đột nhiên lại bị rò rỉ ra ngoài? Chẳng lẽ bác cả vì bất mãn chuyện bị đình chỉ công tác nên cố tình dàn dựng màn kịch này sao? Người có thể tiếp cận bảng chào giá đâu chỉ có mình tôi. Con dựa vào đâu mà nói là tôi làm rò rỉ? Biết đâu là hắn. Tôi Hoắc phó tổng, rõ ràng là ông bảo tôi dùng đường dây nội bộ để lấy bảng chào giá ra. Ông nói sau khi xong việc, đợi ông làm tổng tài sẽ cho tôi thêm 2% cổ phần. Sao thế? Bây giờ xảy ra chuyện rồi, ông lại đẩy tôi ra làm kẻ thế mạng sao? Sao ông lại là loại người như vậy chứ? Nếu ông đã không nhận thì tôi cũng không nhận. Các vị cổ đông, xin hãy nghe đoạn ghi âm này.
Lão Trương, bảng chào giá tối nay nhất định phải làm xong, gửi cho bên kia. Sau khi xong việc, tôi lên làm tổng tài Hoắc thị, sẽ cho ông thêm 2% cổ phần. 2% cổ phần mà đã làm do gì bảng chào giá sao? Đình Sâm, con nghe tôi giải thích. Ông còn gì để giải thích nữa? Đình Sâm, dù sao tôi vẫn là bác cả của con. Chúng ta là người một nhà mà. Con thực sự muốn tuyệt tình đến vậy sao? Ông còn mặt mũi nào nhắc đến chuyện chúng ta là người một nhà? Lúc trước ông sai người, động tay động chân vào xe của tôi, khiến tôi gặp tai nạn, nằm trên giường bệnh suốt 3 tháng trời. Lúc đó, ông có nghĩ chúng ta là người một nhà không? Tai nạn gì cơ? Tôi không biết. Vụ tai nạn đó là ngoài ý muốn. Cảnh sát giao thông đã kết án rồi. Chẳng lẽ con còn muốn lật lại chuyện cũ sao? Tôi biết ngay là ông sẽ không thừa nhận mà. Nhưng nếu tôi có bằng chứng thì sao? Không thể nào. Rõ ràng lúc đó đã tiêu hủy hết. Sao thế? Tiêu hủy hết rồi đúng không? Lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó lọt. Đây là hình ảnh camera hành trình của chiếc xe khác. Lúc đó quay lại được ở trong ga xe. Người trong ảnh này tôi đã tìm ra rồi. Hắn đã khai ra toàn bộ sự thật. Xong rồi. Xong đời rồi. Xong thật rồi. Hoắc Kiến Thụ, ông bị tình nghi cố ý gây án mạng bất thành, xâm phạm bí mật thương mại. Mời ông về cùng chúng tôi tiếp nhận điều tra. Tiểu Yêu, hai đứa về rồi hả? Mẹ, lại đây. Mẹ đã chuẩn bị một bàn đầy món ăn ngon. Mẹ thật tốt quá. Cái này cũng quá là phong phú rồi. Đây là hàu, hải sâm, hải cầu hoan. Đây là mẹ chuẩn bị cho Đình Sâm. Con ăn mấy thứ này. Con thích ăn. Mẹ, con không cần đâu. Con quên mẹ đã nói gì với con rồi sao? Đã là đàn ông, đến lúc cần cạnh tranh thì phải cạnh tranh. Không thể để người khác cướp mất cơ hội được. Đúng vậy. Hơn nữa anh đã nằm lâu như vậy, cũng nên bồi bổ cho tử tế. Được. Đến lúc đó em đừng có mà hối hận. Cái tên Hoắc Đình Sâm này, sao lại còn dám mạnh miệng thế chứ? Tiểu Yêu, mẹ chuẩn bị canh an thần cho con đây. Con cũng có sao? Nó có tác dụng làm đẹp da cực kỳ hiệu quả đấy. Ngon thật đấy. Mẹ cho con thêm một bát nữa. Sao lại nóng thế này nhỉ? Người ta vẫn bảo dưới ánh đèn nhìn mỹ nhân, càng nhìn càng thấy quyến rũ. Nếu có thể cởi áo anh ấy ra, để xem cơ bụng và đường nhân ngư, chỉ nghĩ thôi đã thấy mũi nóng bừng rồi. Nếu mình đè anh ấy xuống, tỷ lệ thành công là bao nhiêu nhỉ? Sở Từ Yêu, anh thấy em có chút hiểu lầm về anh rồi. Có muốn xem thực lực của anh không? Thực lực gì cơ? Sở Từ Yêu, anh yêu em. Em cũng vậy. Chồng, không ngờ anh làm người thực vật lâu như vậy mà vẫn có thực lực như thế. Đúng là một cây xương rồng kiên cường mạnh mẽ. Vậy em có thích không? Thích đến mức không thể tả. Nhưng mà chồng ơi,
Anh bắt đầu thích em. Từ khi nào vậy? Có lẽ là ngay lần đầu tiên gặp em. Lần đầu tiên? Chẳng lẽ anh quen em từ trước sao? Vậy thì không phải. Hồi nhỏ anh từng được Diêu tổng dạy bảo, nên đã gặp Sở Từ Yêu một lần. Nhưng lúc đó anh mới 8 tuổi, chưa biết rung động là gì đâu. Cho nên lần đầu tiên anh nói đến chính là ở bệnh viện. Vậy anh biết em là... Có một hôm em say rượu, nằm dưới đất khai ra hết sạch rồi. Anh còn dám nói nữa. Nói thật đấy vợ. Cảm ơn em đã xuất hiện trong cuộc đời anh. Em trò chuyện với anh, khiến anh cảm thấy mình vẫn là một con người sống. Nếu không có em, e là anh chẳng bao giờ tỉnh lại được nữa. Chồng ơi, ngày đó xông vào phòng bệnh của anh là quyết định đúng đắn nhất mà em từng làm trong đời. Cảm ơn anh đã cho em một tình cảm quý giá như vậy, lại còn cho em một mái nhà. Chồng ơi, em nhìn thấy cảnh tượng này, sao lại thấy hạnh phúc quen thuộc thế nhỉ? Mau xuống đây nào, mẹ. Tiểu Yêu, mau lại đây, xem thành ý của nhà họ Hoắc chúng ta. Mẹ ơi, con cứ bảo sao hôm nay vừa ngủ dậy, tim cứ đập thình thịch không ngừng, mắt trái cũng cứ giật lên hồi. Hóa ra là mẹ chồng thân tài xinh đẹp nhân hậu của con lại đang thi triển phép thuật rồi. Mẹ. Tiểu Yêu, trước đây con gả cho Đình Sâm, lúc đó nó chưa tỉnh, chúng ta cũng chưa tổ chức hôn lễ đàng hoàng. Bây giờ mẹ muốn bù đắp cho con một đám cưới. Đây đều là sính lễ nhà họ Hoắc dành cho con, mau xem thử đi. Trời đất ơi, mẹ, đây đâu phải là sính lễ, đây chẳng phải là triển lãm bảo tàng sao? Đây đã là gì đâu? Lại đây. Cái này là chuỗi vòng cổ ngọc tím thuộc dòng truyền thế chi quang, từng là bảo vật trong cung đình nhà Thanh năm xưa từ Hy Thái hậu, còn khen nó có sắc xanh như mặt hồ đấy. Trời ơi, màu xanh này còn trong suốt hơn cả đậu nành trồng ở vườn sau nhà mình nữa. Cái này chắc phải đáng giá mấy trăm triệu rồi nhỉ? Tiền bạc không quan trọng, quan trọng nhất là sự kế thừa. Đây là bảo vật đã truyền qua 5 đời nhà họ Hoắc, chỉ dành cho cô con dâu quý giá nhất. Còn những thứ này nữa, lại đây. Đôi bông tai này là món đồ mẹ yêu thích nhất thời trẻ, giờ truyền lại hết cho con. Trời ơi, sắc đỏ này còn rực rỡ hơn cả ánh hoàng hôn. Ngày con thi đỗ đại học 666 điểm. Mẹ thế này đâu phải là sính lễ, mà là đang mở triển lãm trang sức rồi. Con thì biết gì chứ? Tiểu Yêu là bảo bối của mẹ, cho con bao nhiêu mẹ cũng thấy không đủ. Xem danh sách sính lễ này, có 444 ký vàng, 520 carat kim cương, 12 đôi vòng tay phỉ thúy, còn có... Trời ơi mẹ, cái này phải dùng xe tải mới chở hết được mất. Hay là chúng ta thuê một kho vàng ngân hàng làm phòng tân hôn luôn đi. Đúng rồi, còn có 8.880.000 tiền mặt nữa. 8. Mẹ, thế này có phô trương quá không? Không phô trương, sao có thể gọi là nhà họ Hoắc rước dâu được? Mẹ muốn cả thành phố này đều biết con dâu nhà họ Hoắc là người tốt nhất trên đời. Mẹ, cảm ơn mẹ. Bây giờ con cảm thấy bản thân còn may mắn hơn cả con gà thoát khỏi miệng trồn nữa. Cái con bé này sao lại ví von như thế chứ? Đúng rồi, mẹ còn đặt mấy trung tâm chăm sóc sau sinh, hai đứa chọn xem chỗ nào tốt nhé. Mẹ, chúng con còn chưa tổ chức hôn lễ, sao mẹ đã chọn xong trung tâm chăm sóc sau sinh rồi? Thế này có sớm quá không? Sớm gì mà sớm. Hai đứa kết hôn xong thì mau cố gắng lên, để mẹ sớm được bế cháu đích tôn chứ. Mẹ, trẻ con ồn ào lắm, con còn muốn cùng Tiểu Yêu tận hưởng thế giới hai người thêm chút nữa. Hai đứa cứ tận hưởng đi, trẻ con để mẹ chăm. Mẹ không thấy ồn ào đâu, mẹ còn mong hai đứa sinh được cả một đội bóng luôn ấy chứ.
dưới sự chứng kiến của mọi người. Xin mời cô dâu chú rể, hãy nói lên lời thề nguyện tình yêu. Hay lắm. Đã có rất nhiều người hỏi anh, một nửa tương lai của mình sẽ trông như thế nào. Anh đã nghĩ rất nhiều lần, nhưng không thể hình dung ra, cho đến khi gặp được em. Anh đã biết. Anh hy vọng người đó chính là em, Sở Từ Yêu. Em kiên cường, lương thiện, dũng cảm. Có thể ở bên em là vận may lớn nhất đời anh. Thật ra, em vẫn luôn cảm thấy em không phải là người có vận may tốt. Cho đến khi em quen biết anh, mới hiểu ra. Hóa ra, tất cả vận may của em đều là để gặp được anh. Đoạn đường chúng ta đã đi qua, có ngọt ngào, có cảm động, cũng có rất nhiều khó khăn. Thế nhưng, may mắn là chúng ta đều đã vượt qua tất cả. Hoắc Đình Sâm, em chắc chắn em yêu anh. Quãng đời còn lại, mong anh chỉ giáo nhiều hơn. Con trai ta cuối cùng cũng gả đi được rồi. Cuối cùng cũng sắp có cháu đích tôn rồi. Hoắc tổng, thân này từ nay xin được phân minh. Anh xin thề, em xin thề, dù là giàu có hay là giàu có hơn nữa, khỏe mạnh hay là khỏe mạnh hơn nữa, quãng đời còn lại yêu em, tôn trọng em, sống bên nhau trọn đời, không rời không bỏ. Hôn một cái đi. Hôn đi, hôn đi, hôn đi, hôn đi.